Tôi lại ngẫm thấy ông Bill Gates, ông nói một câu rất là đúng. Ông nói là đừng bao giờ hy vọng cuộc sống này hết bất công. Tốt nhất hãy cố gắng để thích nghi với nó. Chúng ta sẽ thích nghi với cả những nỗi đau. Chúng ta thích nghi với cả những cái khó khăn. Chúng ta thích nghi với cả những cái gì gọi là ghê gớm nhất ở trên đời này, để mà chúng ta có một cuộc sống cho tốt, cho tử tế. Và đấy tôi nghĩ là cái ý nghĩa lớn nhất của một con người. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can't be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Lovers now or never. Bring me far away. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Come on, do my hair. I put my makeup on. It's Friday.